Lợn để lâu chưa? Được 2 tháng. Ăn được gì? Ăn rồi, ăn cơm được rồi. Cơm à? Cơm nguội. Chúng bắt con lợn cái thôi. Cái mà làm giống à? Lợn lái ấy. À. Về nó ăn Cứ cơm nguội, cơm rau cỏ cho nó ăn hết. Nó ăn rồi thì cái gì nó ăn. mày dọa ai? Hả? Cái này có ngô này không? Ngô này. Đi vào đây. Bẩn. Đây này. Xem nào có phải con cái không? Ui. Được. Được à? Có được rồi. Nè. Hồi thế. Được lớp. Ui. Con này. Ôi. Cái. Có được nốt. Ôi. Bắt kéo thế. Mày này bắt được khoa con đực. Thử xem con này có cái không được. Nhảy kinh quá. Mấy con đây. Mày mà nuôi được sống thì tao khen. Đây là cái cáo cỏ. Đấy mà bao cắm sữa. Cắm sữa thì nó ăn. Cắm sữa trộn nước. Ông vãi ra nó hạt đấy. Vãi ăn thẳng rồi mà. Ăn luôn rồi mà. Con nó chịu ăn được một đôi thì nó mới chịu ăn. Ăn hết, ít ăn, đói ăn hết. Cho ăn vào Này nặng phết đấy. Này. cảm năn. Báo cáo sân đình thủ thì mày tiền má trả đá cho cơm rồi đấy. Má như này nữa. Đó, đi về thôi. Nha. Thế rồi nha. Cho nó lên giống má nha. Con này phải tạo bẫy. Tạo bẫy. Nó về nhà lại chết. Không chết được. Nói nào. Ngọt hết. Đi đi. Đi đi.
ไป